Tái sinh trở lại năm 1992, Kim Liên bán hành lá, lỗ vốn đến mức ngơ ngác. Liên, anh về rồi đây, cô Mai. Võ Tòng, nhìn kìa, đã nảy mầm rồi. Cậu trồng cải mầm à? Cô Mai, còn 10 ngày nữa là ăn được. Chúng ta có thể ăn những món ăn tươi ngon. Võ Tòng, hôm qua không phải cậu kéo nước vào hầm sao? Tiện thể kéo nước vào hầm nhà cô luôn đi. Võ Tòng thở dài. Cô ơi, nước ở làng Tiểu Thủy không kéo lên được. Chờ 20 ngày nữa, làng ta sẽ có nước giếng khoan. Chúng ta cùng cố gắng kéo nước từ giếng khoan của chúng ta lên, không cần nhìn sắc mặt của ai cả. Sau 20 ngày nữa, làng ta có thể có nước giếng khoan không? Sẽ ổn thôi mà. Cô à, cô ăn nước trong hầm hơn 20 ngày không thành vấn đề chứ? Không thành vấn đề. Hôm qua tôi thấy cậu kéo nước. Đúng ra phải nhân cơ hội, kêu cậu kéo nước 2 lần vào hầm. Cô ơi, con nhờ anh ấy kéo nước lần cuối cùng vào hầm nhà mình, mà anh ấy làm biếng có kéo đâu. Nhưng Võ Tòng tiến lên 2 bước, ông lấy bà xã rồi hôn chụt chụt vào má. Đáng ghét, không thấy cô Mai đang ở đây à, xấu hổ quá. Hôn chán em thì có gì to tát. Liên, Võ Tòng đối tốt với cháu. Bố mẹ con, chị con nhìn thấy rất vui. Hôm nay cô sẽ quay lại. Hãy nói với họ những điều tốt đẹp, hãy để họ đến chúc mừng ngày đầy tháng cho Bồi Bối. Liên, không sao đâu. Anh đã tính trước rồi, anh tự mình lái xe 3 bánh xuống đó, đưa bố mẹ, chị và em của vợ lên đây. 4 năm trước, Kim Liên bất chấp cha mẹ phản đối, kết hôn với Võ Tòng. Cha mẹ Kim Liên không nhận Võ Tòng là con rể của họ, không liên lạc bình thường trong 4 năm. Liên, anh sẽ chạy một chuyến đến khu mỏ để kiếm lại 300 tệ cho chúng ta. Võ Tòng, anh vừa mới đi ra ngoài, không phải đi khu mỏ sao? Chuyến vừa rồi là đến thị trấn để làm việc khoan giếng máy. Anh sẽ đến khu mỏ vào trưa mai. Nhân tiện, mang ít thức ăn về. Xe máy chạy ầm ầm. Lý Hồng Mai đưa mắt nhìn xe máy từ cửa chính chạy ra ngoài. Liên, Võ Tòng nói 20 ngày nữa thôn chúng ta sẽ có nước giếng khoan. Là cậu ta biến ước mơ lâu nay thành sự thật. Con cũng không biết nữa. Để anh ấy quay lại rồi con hỏi. Lý Hồng Mai cũng rời đi, đi xe đạp đến làng Dương Liễu, gặp cha mẹ Kim Liên. Ngày đầy tháng của Bồi Bối, cô Mai muốn nhân dịp này mời gia đình Kim Liên tới để hàn gắn, nên mới tự mình đi một chuyến. Tại nhà trưởng thôn, cặp loa phát thanh để trên cao, nó vang xa khắp thôn xóm. Hello, tôi xin thông báo cho bà con, nhà Võ Tòng có bán hành lá tươi, 1 cân chỉ 15 xu, gạo ngô, hạt dưa, lúa mạch trên lưng, mau đi đổi đi, bỏ tất cả dưa chua thối trong hủ của mọi người, đừng ăn nữa. Loa phóng thanh hết 3 lần rằng nhà Võ Tòng có hành lá. Nhiều hành lá như vậy sao chúng ta có thể ăn hết? Võ Tòng thở dài, vợ càng ngày càng ngu, tiếp tục như vậy không được ổn. Liên, đây có thể là thức ăn của chúng ta à? Sao em không nghĩ là để bán cho dân làng? Võ Tòng lấy ra một cái cân nhỏ. Liên, anh dạy em cách dùng cái cân này, bán hành lá cho dân làng kiếm tiền. Kim Liên nâng cân lên rồi nhìn cả hai mắt. Ông xã yên tâm, em biết sử dụng cân này mà. Cân làm sao cho hai bên cân bằng đúng không? Em biết sử dụng cân này lúc nào thế? Em biết từ khi còn nhỏ rồi. Có khó gì đâu nè. Kim Liên cân một nắm hành lá. Hãy để cô ấy biểu diễn khả năng của mình xem sao. Không có vấn đề gì. Không tệ. Liên, 2 túi hành lá này có hơn 60 cân. Bán theo giá anh nói thì có thể lời 5 tệ. Kiếm được 5 tệ trong sân nhà mình. Mặt Kim Liên đỏ bừng vì vui sướng. Cô nhe răng cười thật tươi. Anh đang bận trong vườn rau. Võ Tòng xoay người đi ra ngoài cửa lớn, đào đất trong vườn rau. Vân Vân lại đây, con bưng chén nước này ra cho cha nhé. Kim Liên cố ý rèn luyện cho Vân Vân, kêu con trai mình vào nhà, đưa chén nước cho Vân Vân. Con trai ngoan, đi chậm thôi. Coi chừng té á. Vân Vân biết chén nước này phải bưng cho cha mình uống. Hai bàn tay nhỏ bé bưng chén nước chậm rãi rời khỏi sân. Một số phụ nữ đi qua cổng, mang theo túi đựng thực phẩm. Liên, cân hành lá cho chúng tôi. Thím Sáu cúi người nhéo một cái trong đũng quần Vân Vân. Vân Vân bắt một con bò cho bà nội ăn. Thở dài và thè lưỡi phát ra một âm thanh nhỏ. Vân Vân bưng nước vòng qua người phụ nữ đáng ghét ra khỏi cửa. Kim Liên gọi 3 người phụ nữ lại, cân hành lá cho họ. 1 cân 15 xu, trên loa nhà trưởng thôn đã thông báo rồi. Được rồi, Liên, hãy cân nó cho tôi. Liên, tôi cũng mua 5 cân nhé. Một người phụ nữ không mang tiền theo, mà đổi 1 cân lúa mì lấy 2 cân hành lá. Kim Liên cân xem lúa mì nặng bao nhiêu, ánh mắt nhìn theo con trai bưng một chén nước, đi tới cổng chính. Để xem con trai tôi có thể mang nước cho bố nó không. Ôi trời, con trai của Kim Liên giỏi quá đi. Kim Liên vui mừng với lời khen, nàng ta chỉnh lui chỉnh tới để cân cho đúng. Loay hay một hồi cũng cân xong, hơn 3 cân một xíu. Hả, tôi không tin chỉ có 3 cân. Tôi mang tới cả 5 bát lúa mì lớn. Cô cân lại thử xem. Kim Liên nhìn lại thì cột tạ cân nằm phía dưới. À, lộn, phải là 6 cân mới đúng. 6 cân lúa mì đổi 12 cân hành lá. Hành lá bỏ vào túi rồi đưa người phụ nữ. Trong tay thím Sáu cầm 1 tệ.
Liên, lấy cho tôi 10 cân nhé. Thím 6, 1 cân 15 xu lận. 1 tệ thì hơn 6 cân thôi, tôi sẽ cân 7 cân cho thím. Liên, con gái cô đầy tháng là 23 hay 24? Thím 6, là ngày 24. Ngoài cổng, Vân Vân đặt chén nước đang cầm xuống đất. Bố đang ở trong vườn rau, quay lưng lại với thằng bé, lấy xẻng lật đất. Bố ơi! Con, mau đưa chén nước cho ba. Lúc này Hắc Từ từ vườn rau bên kia chạy lại. Con chó khát nước nên vùi đầu vào trong chén nước mà liếm liếm. Nghe cả tiếng táp nước liên hồi, Vân Vân sững sờ nhìn nửa ngày, bỗng nhiên nghĩ đến nước này là mang đến cho ba uống. Cút đi, cút đi! Vân Vân kéo con chó ra, cầm chén nước cẩn thận đi đến trước mặt cha. Ba! Võ Tòng xoay người nhìn con trai, Vân Vân hai tay bưng bát đưa tới cho hắn. Con thật ngoan, Nhận lấy chén nước, nốc một hơi. đã khát. Vân Vân, nước này sao lại tanh như vậy? Có vẻ như cần phải cạo đáy bể nước rồi. Võ Tòng và con trai cùng nhau xới đất vườn rau với sự quyết tâm. Thấy mệt, lau mồ hôi chán rồi vô nhà. Kim Liên quả nhiên cao hứng, khuôn mặt đỏ bừng. Võ Tòng Khanh là bán được 1 nửa. Tính toán đúng chưa? Sao lại không đúng? Bán được 3 tệ và đổi lấy 10 cân lúa mì. Với 3 tệ thì có thể mua được 20 cân hành lá. Đổi 10 cân lúa mì thì cũng mất hết 20 cân hành lá. Theo lý thuyết, trong túi hành lá còn hơn 20 cân. Võ Tòng cân hành lá còn lại là 10 cân. Không thể nào như vậy được. Một phép tính đơn giản như vậy mà em cũng tính sai. Vậy thì chắc em cũng quá ngu ngốc rồi. Vợ ơi, anh hỏi em, có số nào lớn hơn 1 không? Có, ý anh là sao? Sao lại hỏi thế? Có số nào lớn hơn 10 không? Có chứ, Có số nào lớn hơn 100 không? có chứ, Có số nào lớn hơn 1000 không? có. Võ Tòng, anh hỏi thế là sao? Liên, vậy em nói xem có người phụ nữ nào ngu ngốc hơn em không? Kim Liên phản ứng thần tốc, lập tức cảnh giác nói thằng chồng là gài bẫy nàng. Không có, anh còn muốn gài bẫy em à? Võ Tòng che mặt, xoa trán, than thở trời cao. Hy vọng con gái xinh đẹp không ngốc như mẹ nó.